Hey guys, welcome to my channel. Hey guys, welcome to my channel. Hello mọi người, mình là Thảo Nhi. Chắc bây giờ cũng cả gần 2 tháng rồi Nhi không update YouTube của Nhi. Tại vì như mọi người biết trên Instagram thì mấy tuần trước vừa rồi Nhi cũng rất bận rộn và cũng rất là nhiều câu chuyện thay đổi trong cuộc sống của Nhi từ lúc Nhi về Việt Nam. Rất nhiều có chuyện vui và chuyện buồn luôn. Thì hôm nay là một cái video rất là đặc biệt đối với Nhi. Thì trước khi 2020 Nhi muốn làm một cái throwback một năm 2019 mà lúc mà Nhi đã về Việt Nam, chuyển về đây để theo đuổi đam mê của Nhi. Thì như mọi người trên Instagram cũng follow mình Nhi và cũng biết là Nhi cũng sẽ định làm một cái video như thế này. Thì ngày hôm nay Nhi dành một chút thời gian để quay cái video này và kể cho mọi người câu chuyện mà Nhi đã về Việt Nam. Mong mọi người thấy cái video này thú vị và sẽ nghe những câu chuyện vui và buồn của Nhi. Let's get started! Có rất là nhiều người hay hỏi Nhi tại sao Nhi về Việt Nam. Thì câu hỏi này Nhi đã trả lời rất là nhiều lần rồi. Chắc là trên mấy cái video trước đây và cũng trên Instagram Nhi cũng luôn luôn trả lời các bạn những cái câu hỏi tại sao Nhi về Việt Nam, tại sao Nhi không ở Đức, sống ở Đức vui hơn, đẹp hơn, thích hơn mà. Thì bây giờ Nhi trả lời câu hỏi này nhanh. Như mọi người biết thì lâu lắm rồi, lúc mà Nhi còn 19 tuổi Nhi về Việt Nam sau khi high school để Nhi muốn trải nghiệm cuộc sống ấy. Thì lúc mà thời gian đó Nhi về Việt Nam ở đây một nửa năm Nhi cảm thấy Việt Nam rất thú vị, rất là năng động và vui vẻ và cho Nhi một cái cảm giác mới. Và Nhi là một người Nhi luôn luôn muốn cuộc sống Nhi nó mới và năng động và Nhi không thích nó boring, Nhi không thích một cuộc sống nhàm chán và giống nhau hàng ngày. Thì sau khi Nhi học xong university của Nhi thì Nhi đã quyết định Nhi về Việt Nam để sinh sống ở đây, theo đuổi đam mê của Nhi, làm sự nghiệp của Nhi còn to hơn và đẹp hơn nữa. Thì một vấn đề, tại vì Nhi làm influencer, fashion influencer hay là fashion blogger, thì cái sự nghiệp này nó ở bên Đức đối với Nhi là người châu Á, Nhi cảm thấy rất là khó. Tại vì dù mình là người châu Á, mình luôn luôn mình vẫn là người ngoài, dù Nhi sinh ra lớn lên bên Đức thì cái độ ảnh hưởng mình có với xã hội ở bên Đức nó cũng là nhỏ thôi. Vì thế Nhi cảm thấy về Việt Nam ý là một cái cơ hội cho Nhi để phát triển cái influencer business của Nhi. Xong rồi sau đó thì Nhi bắt đầu làm brand của Nhi, brand Dafale là về nội y và thời trang. Nhi bắt đầu cái đấy trước nay ở bên Đức, nhưng tại vì mình xa cái chỗ mà xưởng và để sản xuất đồ quá, thì vì thế cũng là một lý do tại sao Nhi về Việt Nam, để Nhi có thể gần gũi với cả xưởng ở đây được hơn, với cả những cái fabric là vải rồi gen, để làm cho mọi thứ nó nhanh hơn, tốt hơn và đẹp hơn cho mọi người. Thì cái đấy những cái lý do tại sao Nhi về Việt Nam. Các bạn Việt kiều Nhi bên Đức cũng rất là nhiều người về Việt Nam hiện tại. Tại vì mọi người cũng nhìn thấy là Việt Nam cho mình rất là nhiều câu chuyện thú vị và cơ hội để phát triển bản thân mình và nghề nghiệp của mình luôn. Thế là cái câu hỏi đầu tiên mà mọi người hay hỏi Nhi. Rất là vui là ban đầu lúc mà Nhi về Việt Nam Nhi có một người bạn, một người yêu, anh Huy Trần, chắc mọi người cũng biết. Và anh ấy đã đi cùng Nhi về Việt Nam và làm cho Nhi có một cái journey rất là vui, rất là đẹp. Bạn của Nhi, những Việt kiều khác mà con gái về Việt Nam một mình, bản thân mình không có một người nào đó để dựa vai vào. Các bạn cũng rất là hustle và khó khăn rất là nhiều. May là Nhi có anh Huy lúc ban đầu bên cạnh Nhi và ủng hộ Nhi trong cuộc sống của Nhi và nghề nghiệp của Nhi, và hai đứa cùng nhau đi lên. Cái đấy là một cái rất là tốt, là Nhi không về Việt Nam một mình. Tại vì bố mẹ Nhi cũng không ở đây, gia đình của Nhi cũng không ở đây, ngoài ra bà nội của Nhi. Ban đầu về Việt Nam thì tháng đầu tiên thì mọi thứ như là vacation. Mình về Việt Nam, mình khám phá mọi thứ, mình tìm hiểu về thành phố, mình đi chơi, mình đi ăn, mình tiêu tiền, mình đi clubbing, đi quẩy, tất cả mọi thứ. Thì ý là trong thời gian đầu tiên. Nhưng sau khi một thời gian thì tiền của mình cũng sắp sửa hết rồi, thì mình cũng phải suy nghĩ là ok, về Việt Nam bây giờ mình cũng phải kiếm tiền để mình có sống, đúng không? Thì bắt đầu mọi thứ nó serious hơn, mình phải nghiêm túc hơn với cuộc sống. Mình không có thể đi chơi suốt ngày được nữa, tiêu tiền như hồi trước nữa. Mình rất là lo lắng là ok bây giờ mình có thể kiếm tiền như nào.
thì Nhi làm influencer thì nghĩ là cái nguồn tiền của Nhi duy nhất mà Nhi có thể Nhi kiếm tiền được. Nhi vẫn làm việc với cả những cái brand nước ngoài ở bên Đức, thì cái đấy là cái tiền lương mà Nhi hàng tháng Nhi vẫn có vào để Nhi có thể sinh sống được. Nhưng tất nhiên mình vẫn muốn phát triển và kiếm nhiều tiền hơn, đúng không? Thì mình phải cố gắng ở Việt Nam xây dựng hình ảnh và xây dựng cái brand riêng của mình là brand Thảo Nhi Lê ấy. Ban đầu về Việt Nam thật sự là cũng không dễ, tại vì dù Nhi về Việt Nam lúc ban đầu Nhi có khoảng 100 follower đi, thì ở Việt Nam nó cũng chưa phải là một cái gì quá là đặc biệt. Tại vì ở Việt Nam rất là nhiều hot girl và nhiều cô gái xinh đẹp cũng có 100.000 follower ở trên Instagram, nó không có gì quá đặc biệt. Nhi làm rất là nhiều job ban đầu không có tiền, cái chuyện đi cho mình thường. Ngày hôm nay cũng thế thôi, đôi khi mình làm việc làm influencer không phải là lúc luôn mình có được tiền và mình được sản phẩm. Rất nhiều lúc mình phải làm for free và mình support nhau để xây dựng hình ảnh và có content để ra liên tục cho các bạn xem, đúng không? Thì cái đấy là những câu chuyện influencer hàng ngày. Xong rồi những cái brand đầu tiên mà lúc mà Nhi về Việt Nam support Nhi, ủng hộ Nhi là YSL Beauty. Thì đến ngày hôm nay, cuối năm 2019, YSL Beauty vẫn là bên cạnh Nhi, luôn luôn ủng hộ Nhi hàng ngày, ra những campaign mới luôn luôn có mặt của Nhi trong đó. Cảm ơn YSL Beauty. Xong rồi thêm nữa thì tại vì trong cái thời gian mà anh Huy và Nhi biết là mình phải kiếm tiền, đúng không? Thì anh Huy cũng bắt đầu làm influencer, thì hai đứa với lăng xê nhau làm couple influencer. Thế cái đấy cái ban đầu là cái bước đầu tiên mà anh Huy và Nhi có thể đắp chân vào được showbiz ở Việt Nam. Tại Việt Nam chưa có nhiều couple. Thì lúc ban đầu anh Huy và Nhi về Việt Nam được mọi người rất hâm mộ cái relationship, cái mối quan hệ của mình. Thì cái đấy là cũng là một cái cơ hội của anh Huy và Nhi lúc ban đầu về Việt Nam để làm business. Cái đấy là những bước đầu tiên. Anh Huy thì anh ấy chắc chắn là anh ấy không phải là đường đi của anh ấy muốn đi lâu dài, nhưng ban đầu thì anh cũng ủng hộ Nhi, tại vì Nhi rất là đam mê về cái chuyện influencer của Nhi. Trong thời gian đó thì Nhi vẫn đi vừa kiếm tiền qua influencer jobs, nhưng Nhi vẫn xây dựng hình ảnh cho brand Dafale Studios của Nhi. Tại vì cái đấy là cái mà Nhi nhìn thấy nó là một cái sự nghiệp lâu dài hơn nữa. Và Nhi muốn Dafale Studios nó thành công, và dù không có Nhi làm gương mặt của thương hiệu, nó vẫn có thể nó tiếp tục nó sống được. Cái đấy là cái mong muốn của Nhi. Thì lúc ban đầu Nhi về Việt Nam làm Dafale Studios khá là khó. Nhi là một người học vì thời trang, nhưng lúc mà mình học thì nó không có giống như trong cuộc đời. Mình phải đi tìm xưởng, đi tìm vải, tìm những người đối tác làm việc cùng mình. Thì lúc Nhi về Việt Nam Nhi không quen ai hết, Nhi không quen nhiều người. Và lúc ban đầu Nhi làm nội y nữa thì càng khó, tại vì bạn bè của Nhi không ai biết được về nội y là sản xuất như thế nào, mọi người chỉ có chuyên về fashion thôi. Nhi cũng đi tìm xưởng đây đó, anh Huy với Nhi đi xe máy rồi tìm xưởng khắp nơi, từ quận 8 đến quận 5 đến bao nhiêu quận mình đi, mình tìm bao nhiêu kiểu xưởng may quần áo nội y, mình tìm trên Google, trên Facebook, nhưng không có một người nào làm đồ của Nhi được. Và ai cũng bảo là ôi đồ của em cay quá, không làm ở đâu, cái này đồ gì vậy? Xong rồi mình nghĩ là ôi đồ bình thường mà, nhưng mọi người không làm được, không ai chịu làm. Xong rồi đến một ngày nào đó Nhi hỏi chị hàng xóm, thì chị cũng có một brand fashion và chị cũng làm việc trong giới thời trang khá là lâu rồi. Chị Google được cho Nhi một cái xưởng, rồi cuối cùng xưởng đấy là chị bên đấy với Nhi làm đến ngày hôm nay cùng nhau rất là lâu dài. Và Nhi cũng rất hạnh phúc là Nhi đã tìm được cái xưởng đó, làm đúng cái kiểu nội y như Nhi mong muốn. Và lúc đấy chị cũng mới mở cái xưởng của chị ra để bắt đầu làm nội y. Thì chị em mình tìm đến nhau kiểu đúng lúc, đúng thời gian luôn. Xong rồi tiếp theo thì Nhi muốn phát triển Dafale, không mỗi làm nội y nữa mà làm cả quần áo. Thì Nhi bắt đầu với cả mấy cái váy slip dresses. Thì mọi người chắc là biết là bên Dafale rất là popular mấy cái váy slip dresses đó và kimonos này kia. Thì ban đầu Nhi cũng định làm đồ ngủ thêm nữa, nhưng không biết tìm ở đâu. Xong rồi Nhi lại lên mạng Nhi tìm khắp nơi. Xong rồi cuối cùng Nhi tìm một cái xưởng nào đó ở xa lắm luôn, không biết ở đâu, chắc ở Thủ Đức gì đấy, nói chung là xa lắm. Xa, xong rồi Nhi gọi xe Grab, Nhi đi xe máy lên tận đấy, đi cả 1 tiếng đau hết cả mông. Đi xa nóng, rồi đi ngồi trên xe máy 1 tiếng hơn mới đến nơi cái chỗ xưởng đó. Xong rồi cuối cùng xưởng ấy bảo là đồ này chị không làm đâu, chị không làm. Xong rồi mình kiểu rất là buồn, thất vọng. Tại vì trên Zalo thì người ta nói với Nhi là người ta có thể làm được, nhưng lúc mình đến của người ta thì người ta bảo là không làm được, và người ta lại gửi Nhi đến chung một chỗ khác.
Xong lúc ông Grab ông ấy đợi ở ngoài, chú ấy thì là chú vui. Chú đợi ở ngoài cửa, chú nói là ôi cháu đến đây làm gì vậy, sao đến đây xa như thế này. Thì lúc Nhi nói là tại vì con muốn tìm một xưởng may quần áo ngủ. Xong rồi ông Grab ông cười nói là tại sao con phải đi xa đến như thế này để tìm một cái xưởng may quần áo ngủ ở Sài Gòn đây mà. Xong rồi chú ấy mới đưa Nhi đến Sài Gòn, quay lại Sài Gòn, gần chợ Tân Định có mấy thợ may ở đấy. Xong rồi chú ấy tìm cho Nhi một người thợ may. Và đến ngày hôm nay cô ấy cũng là một người đối tác của Nhi làm đến ngày hôm nay, làm về slip dresses, tất cả mọi thứ handmade bằng tay. Và thật sự tất cả mọi thứ mà mình làm nó cũng là vì may mắn. May mắn là Nhi gặp những người tốt như thế. Và mọi người có tưởng tượng không, một cái ông xe lái Grab ông ấy giới thiệu cho Nhi xưởng, it's like crazy, you know. Yeah, nói chung là Nhi rất là may mắn. Xong rồi sau đó building up một cái brand thì Nhi cũng gặp rất là nhiều vấn đề trong chuyện nhân sự. Tại vì mình cũng là một người chủ còn rất là khá là trẻ, Nhi mới 25 tuổi, lúc đấy Nhi còn 24 tuổi. Không biết gì về kiểu leadership, làm chủ như thế nào, mình nói chuyện với nhân viên như thế nào, mình nói chung là nhiều cái vấn đề mà để mình có thể mình làm một cái thương hiệu, một cái brand professional ấy, thì nó một con đường rất là dài. Thì ban đầu là Dafale cũng là chỉ là kiểu kind of one man business, một công ty có 2-3 người thôi. Mọi thứ rất là tốt, mình phát triển rất là tốt, rất là nhanh ở Việt Nam. Nhưng sau một thời gian nào đó thì các em đó cũng muốn đi một con đường khác và không còn muốn ở Việt Nam, mọi người đi nước ngoài, định nước ngoài hay đi đâu đó, nói chung là có những chuyện cá nhân. Xong rồi lúc đấy Nhi đứng một mình ở đấy, Nhi đứng một mình cả một cái công ty, bao nhiêu thứ, mọi người không biết Nhi buồn như thế nào. Cái thời đấy là thật ra là một cái thời mà Nhi buồn nhất luôn trong cái thời gian Nhi về Việt Nam. Lúc đó Nhi về Việt Nam nửa năm rồi và Nhi cảm thấy lúc đấy Nhi mất tất cả mọi thứ. Nhi mất tất cả mọi thứ, Nhi mất nhân viên đi khỏi Nhi cứ cảm rất là buồn. Xong rồi công ty tất cả mọi thứ đứng lại, tại vì Nhi không có thể làm một mình được hết. Vừa trả lời khách hàng, tiếng Việt Nam thì không biết rõ, xong rồi còn phải gửi hàng, pack hàng, xong rồi bao nhiêu thứ đau đầu. Xong rồi Nhi khóc đêm khóc ngày. Anh Huy thì không giúp đỡ Nhi được, tại vì giúp đỡ một phần thôi nhưng cũng anh không có thể làm hết cùng Nhi được. May mắn là Nhi cũng có mấy người bạn giúp đỡ Nhi và ủng hộ Nhi. Xong rồi những người bạn đó cũng là những người mà bây giờ làm việc trong công ty Dafale. Nhi cũng thật sự là cảm ơn mọi người, và mọi người giúp đỡ Nhi, ủng hộ Nhi, xong rồi giới thiệu Nhi rất là nhiều người đối tác mới. Thì cái công ty của Nhi có thể trong vòng chỉ có 1 tháng rồi, mình từ một mình Nhi thành 10 nhân viên trong vòng 1 tháng thôi, mà thật sự nó crazy luôn. Và lúc đấy Nhi cũng may là Nhi cũng có Tú bên cạnh Nhi. Tú là trợ lý của Nhi và cười. Hello Tú, vào đây chào mọi người đi. Hello guys. Tú là một người mà từ ban đầu lúc mà Nhi về Việt Nam bên cạnh Nhi hàng ngày, đi cùng Nhi con đường này, từ làm Dafale, Thảo Nhi Ly, tất cả mọi thứ. Thật sự không có Tú Nhi không biết Nhi sống như thế nào được. Oh my god, get emotional. Oh my god, Tú kiểu không, bạn Nhi còn cười ấy, bạn Nhi còn nói là Tú không phải là mỗi một người trợ lý mà là còn là một người bạn, và còn là một người mà nó gọi là love doctor. Trong những ngày mà Nhi ngồi như khóc vì tình yêu, Tú là người kiểu dỗ Nhi và làm Nhi vui lại. Nói chung là oh my gosh, làm trợ lý của Nhi mệt nhá. Bao nhiêu việc. Yeah. Thế thì trong lúc đấy team của Nhi đã lên từ 1 người lên thành 10 người. Từ sale đến operation, đến nhân sự, đến production, đến thiết kế, đến tất cả mọi thứ. Và Nhi nói mọi người, cái con đường này nó không có dễ một tí nào hết. Vì tất cả mọi người hỏi Nhi how to start a brand, this is how I start my brand. Nghĩ là con đường Nhi đi, Nhi không biết những người khác đi như thế nào lúc mà người ta khởi nghiệp và mở một cái own brand. Những lúc mà Nhi mở là như thế, Nhi phải vấp ngã rất là nhiều. Đến một ngày đó Nhi gặp đúng người. Và thật sự làm một cái brand, làm một cái công ty, thì cái quan trọng nhất là những người mình làm việc cùng. Thật sự Nhi không có team bên cạnh của Nhi là Nhi không có làm cái brand này được. Tại vì nó quá nhiều việc và mình không có thể mình làm tất cả mọi thứ được, và mình cũng không có giỏi về tất cả mọi thứ được ấy. Ai cũng có một cái skill riêng của người đấy, một cái năng khiếu riêng, và người đấy sẽ làm công việc người ta rất là tốt. Nhi cũng chỉ tốt được một phần thôi, Nhi không tốt tất cả mọi thứ đâu. How to build Thảo Nhi Lê influencer thì thật ra thì ở đâu ở thế giới cũng thế.
mình muốn xây dựng một hình ảnh, là một cái job gì đó mình thiên về nghệ sĩ, về kiểu influencer, model, làm ca sĩ, diễn viên, thì những cái đấy thì mình cần connection. Thì ban đầu Nhi nghĩ là trong khoảng 6 tháng rồi đầu tiên lúc mà Nhi về Việt Nam, anh Huy và Nhi hustling every day. Không có một ngày nào mà mình ở nhà, ngày nào mình cũng ở ngoài đường. Luôn luôn ngày có một calendar, hôm nay gặp anh này, hôm nay gặp chị này, hôm nay gặp chú này, bla bla bla, bạn này, influencer này, đối tác này, ngày nào cũng gặp một người nào khác, buổi tối, buổi chiều, buổi trưa, full schedule. Và thật ra những người mà về Việt Nam như bạn Nhi, Levi ơi DJ, Levi cũng thế. Bây giờ hiện tại Nhi ở với Levi, và Levi cũng về sau Nhi mấy tháng thôi, mà Nhi nhìn thấy Levi cũng everyday hustling, từ sáng đêm, một ngày gặp bao nhiêu người. Thì vì thế những cái mối quan hệ mà mình có, những cái bạn bè mình tới mình ấy, mình nên tôn trọng người ta và đối xử với người ta tốt hàng ngày. Chính bản thân của Nhi là một người Nhi rất là vui vẻ với tất cả mọi người xung quanh Nhi. Nhi không có quan trọng là người ta đến từ đâu, người ta làm cái gì, người ta giàu hay nghèo, Nhi không quan trọng. Mình luôn luôn mình là một người tốt và mình vui vẻ với tất cả mọi người, và người ta sẽ nhớ đến mình, nó sẽ nhớ đến mình và người ta sẽ ủng hộ mình, tại vì nếu mà người ta thương và quý mình. Thì cái đấy là cái key for business, là mình luôn luôn open for new people. Mình sống phải thoải mái, phải cởi mở, phải vui vẻ, để mình luôn luôn chào mừng được những người đấy vào trong cuộc sống của mình. Connection, tất cả mọi thứ, tất cả tiền Nhi kiếm ra lúc ban đầu, vừa chụp ảnh job này lại đi quẩy tiếp để connection tiếp theo. Nói chung là ban đầu kiểu không có kiếm tiền gì đâu, toàn là kiếm tiền ra là phải đầu tư tiếp theo. Và những cái mối quan hệ đó và những cái bạn bè mình có để mình đi chơi rồi cũng have fun thôi, một phần là cũng have fun. Và sau khi bây giờ Nhi nói về những cái cảm xúc của Nhi vì how to be successful trong mắt của Nhi, thì Nhi muốn show cho mọi người là 2019 Nhi đã có những cái achievement nào và Nhi rất là proud of. Mình tự hào vì bản thân mình nhá. Thì bây giờ Nhi show cho mọi người những cái video và những cái ảnh mà Nhi đã làm cùng với những cái brand khá là lớn ở Việt Nam và quốc tế. Sunny. Yesterday my life was filled with rain. I said sunny, you smiled at me and really eased the pain. La vie, la vie, la vie, c'est la vie. Anh sẽ nói em xinh như thế nào và tình yêu đôi ta như thế nào. Làm sạch vi khuẩn trên thớt ẩm, chọn Sunlight diệt khuẩn, diệt 99,9% vi khuẩn. Mẹo làm sạch vi khuẩn trên cọ trang điểm, thử ngay Sunlight chanh bạc hà với chất diệt khuẩn tự nhiên. Rồi, thế thì cái này mọi người nhìn thấy là những cái achievement, những cái gì mà Nhi đã làm được trong 1 năm. Rất là nhiều câu hỏi của mọi người hỏi Nhi tại sao Nhi gầy thế, tại sao chị Nhi xuống cân như thế nào thế. Thì những cái đấy là những cái mà Nhi không phải Nhi mong muốn mà Nhi cố gắng Nhi xuống cân, mà là tại vì Nhi bị như thế.
Cũng là vì mình về Việt Nam Nhi rất là stress. Nhi áp lực, Nhi càng nóng tính, gây ra mình thành một người phụ nữ càng không hoàn hảo, đúng không? Con gái nên nhẹ nhàng và dịu dàng, vẫn mạnh mẽ nhưng phải biết điều. Nhưng đôi khi Nhi bị stress quá, Nhi thành một con yêu quái gì đó, xong rồi Nhi tự như gây áp lực, Nhi hét loạn lên, Nhi stress, Nhi làm cho anh Huy và gia đình tất cả mọi người buồn xung quanh Nhi. Nhi bị bệnh nữa chứ, xong rồi bị bệnh tại vì stress cũng không làm cho mình bị bệnh mà. Khi Nhi bị ốm, xong rồi bị sốt, trong những thời gian đó mà Nhi nằm sốt mấy ngày, Nhi phải vào bệnh viện, Nhi cũng cảm thấy là mình mất hết. Kiểu trong một tuần không làm gì ấy, là tất cả mọi thứ đứng lại. Thì Nhi chỉ nói mọi người một cái là sức khỏe của mình là số 1. Những cái câu chuyện mà Nhi không có show mọi người trên social media, mọi người không có thể nhìn, mọi người chỉ nhìn cái video mình chung hoành tráng đẹp và posing cùng anh Huy. Sau đó mà Nhi ngồi bệnh viện và Nhi ốm, Nhi khóc, Nhi đau đớn. Và trong cái thời gian mà về Việt Nam, những cái áp lực đấy nó càng ngày càng nhiều và càng ngày càng căng đến mức độ mà làm cho cái tình yêu của anh Huy và Nhi nó tan nát luôn. Nó thay đổi con người mình, tại mình stress, mình làm việc nhiều quá, làm cho hai đứa không có thời gian. Mình quên đi bản thân mình quên vì chúng mình chỉ có cắm đầu vào kiếm tiền, làm việc để có thể sống được và không die, kiểu đấy. Còn chưa phải là mình giàu. Nhanh thành đạt và mình cũng nhanh mất. Kiểu trong cuộc sống là thế, mình đi nhanh mình có thể ngã nhanh. Thì trong cái 1 năm này Nhi đi rất là nhanh, nhưng Nhi cũng mất anh Huy rất là nhanh. Không biết là Nhi mất hay là chúng mình mất nhau. Hai người áp lực, làm việc nhiều, cãi nhau nhiều, tình cảm nó sụt xuống. Xong rồi đến một ngày nào đó thật sự hai người không có thể cảm thấy hạnh phúc nữa lúc mình bên cạnh nhau. Có một người bạn Nhi cũng hay nói là con người mình ai cũng có một cái góc tối, đúng không? Dù mình đúng hay mình sai, mình vẫn có một cái góc tối. Thì cái góc tối của mình đấy, mình có thể mình làm cho tốt hơn được, hay là mình cũng có thể làm một con người tốt hơn, mình improve được những cái góc tối đấy của mình. Và mình có thể mình tìm một người nào đó mà yêu mình đến mức mà người ta có thể chấp nhận được một phần lớn của cái góc tối đấy của mình. Nhưng đôi khi Nhi nghĩ là anh Huy và Nhi không có thể chấp nhận được những cái góc tối của nhau, và vì thế mình đã quyết định mình không đi tiếp con đường này. Tự nhiên không biết là Nhi yêu anh Huy nhiều hơn hay Nhi yêu những cái kỷ niệm cùng nhau ấy, cái memories cùng nhau nhiều hơn. Tại vì mình đã cùng nhau, mình bỏ nước Đức về Việt Nam, mình bỏ tất cả mọi thứ về Việt Nam, mình xây dựng một cuộc sống ở đây, mình vượt qua bao nhiêu kiểu shit luôn ấy, nói thật đấy, bao nhiêu shit mình vượt qua. Mà đến ngày hôm nay mà Nhi cảm thấy mọi shit là kiểu càng tốt rồi ấy, thì mình đã mất nhau trong cái câu chuyện đó. Thì anh Huy đã dạy cho Nhi và mở mắt cho Nhi ra để Nhi thay đổi con người của Nhi. Bớt stress đi, bớt nóng tính đi thì có thể thành công hơn được. Thì sau khi anh Huy và Nhi bỏ nhau, Nhi bớt tất cả mọi thứ đi. Nhi đi lại thể thao, Nhi lại tự quan tâm bản thân Nhi hơn, Nhi lo lắng cho bản thân Nhi hơn, Nhi làm những cái activity để Nhi đỡ stress hơn, để Nhi có thể ít nóng tính hơn. Tại vì nóng tính của Nhi nó cũng sẽ nuôi cái bệnh của Nhi hơn, đúng không? Thì cái đấy là những cái gì Nhi học trong cái relationship này. Vì thế mọi người, nếu mà mình yêu mà mình bỏ nhau, mình đừng có nghĩ là bỏ nhau là một điều xấu. Mình có thể mình nhìn được một cái góc khác, một cái other perspective, đúng không? Là trong cái relationship mình mang được lại cái gì, mình học được cái gì, mình có những cái trải nghiệm như thế nào, và mình improve, mình làm một người tốt hơn. Mình không có thể mình mang cái gì mà mình làm sai trước đây đi tiếp theo được vào future, đúng không? Mình luôn luôn phải cải thiện lên và làm một người tốt hơn. Cái đấy là những cái gì mà Nhi muốn nói với mọi người. Xong với cái chuyện tình yêu và tình cảm thì bây giờ Nhi đã quay lại trở lại bình thường. Chưa 100% nhưng chắc cũng bình thường lại một chút. Nhưng mọi người là trong năm 2019 này rất là thú vị, nó rất là tốt. 2019 không phải một năm tệ, một năm mà mình rất là nhiều người, bạn bè Nhi và nhiều người khác tìm hiểu thêm về bản thân mình,
It's kind of like the year to find yourself and finding out who you are. Cái đấy là một cái năm 2019. Mọi người vừa học xong, mọi người đang, hay là học xong lâu lắm rồi, nhưng 2019 mọi người vẫn còn chưa hiểu là mọi người là ai, mọi người muốn đi đâu, mọi người muốn làm gì. Thì Nhi cảm thấy 2019 rất là nhiều người đang một cái orientation period và tìm hiểu bản thân mình hơn. Thì 2020 thì Nhi mong là cho tất cả mọi người và cho bản thân Nhi và bạn bè của Nhi và gia đình là mọi người có thể được theo đuổi những cái đam mê mà mình đã biết mình muốn làm rồi, và mình biết mình là ai, và theo đuổi những cái mục đích đó để mình có thể hạnh phúc hơn nữa. Thì Nhi đang rất là excited, rất là excited cho 2020. Tại vì Nhi rất là mong muốn là nó là một năm rất là đẹp và rất tốt cho tất cả mọi người luôn. Và trước khi Nhi kết thúc cái video này, Nhi rất là muốn nói với mọi người là những cái kế hoạch mà Nhi có cho 2020. Tại vì 2020 là một năm rất tốt. Thêm nữa, Nhi cũng rất là muốn expand Daphne Studios thêm ở châu Á. Thì stay tuned. Nhi đang rất là muốn làm việc với cả influencer ở châu Á nhiều hơn, ở Thái Lan, Singapore, Malaysia, Hồng Kông, Taiwan, everywhere. Nhi muốn làm việc với tất cả rất là nhiều influencer ở trên thế giới này, và especially ở châu Á, để có thể expand được Daphne ở đâu đó, ở quốc tế hơn. Hiện tại Daphne đang rất tốt ở Việt Nam và ở Mỹ, ở US và Australia. Nhưng ở châu Á Nhi nghĩ là còn nhiều cơ hội để grow up nữa. Rồi đó, Nhi cũng rất là muốn xin lỗi mọi người là mọi người phải đợi rất lâu để có thể nhận được hàng ở bên nước ngoài. Tại vì làm startup thì cái shipping condition ấy, nó chưa tốt lắm. Thì Nhi cũng mong là đến 2020 Daphne sẽ grow to hơn và cái shipping experience sẽ nhanh hơn. Thì mọi người không phải đợi 3 đến 4 tuần nữa để được hàng, mà có thể trong 1 tuần được nữa, đúng không? Và grow team Daphne. Và cái mà Nhi cũng rất mong muốn là Nhi tất nhiên có một người tình yêu bên cạnh mình, một người, you know, love. Yeah, thì cái đấy thì ai cũng muốn. Và cái biggest goal của Nhi sau khi tất cả mọi thứ là sự nghiệp, bạn bè, tình yêu, thì Nhi muốn là 2020 là Nhi có thể grow myself, là một phụ nữ tốt hơn, giỏi hơn và mạnh mẽ hơn. Lời cuối cùng của Nhi cho ngày hôm nay, Nhi mong mọi người sẽ luôn luôn yêu thương Nhi và bên cạnh Nhi. Tại vì Nhi cũng yêu mọi người. Và chúc mọi người một năm 2020 rất là vui vẻ và tốt đẹp. Happy New Year!